Công viên hợp điểu. Đánh nhau rồi, chạy mau, chạy mau, đánh nhau rồi, đánh nhau rồi, chạy mau. Cao Vân, dừng tay. Các người đang làm gì vậy? Tiểu dã Tam Lang, trong chuồng heo mà vẫn ăn cơm được sao? Người đại hạ các người đều là heo sao? Người nước ngoài từ đâu đến vậy? Dám đến nhà hàng của chúng tôi gây rối sao? Nhà hàng? Ở đất nước của tôi tuyệt đối sẽ không gọi nơi mà trên bàn bày đầy rác rưởi là nhà hàng. Người rốt cuộc là ai? Đại sư Đạo Các. Đạo Các, Chủ tịch Liên minh ẩm thực quốc tế. Ngươi tính là cái thá gì? Dám bất kính với người này sao? Đại sư Đạo Các, ông chính là người có tài nấu ăn, đã đạt đến cảnh giới tuyệt đỉnh, chỉ còn cách thần bếp một bước chân. Đầu bếp nổi tiếng nước Mỹ. Biết danh tiếng của ta sao? Nhóc con ngươi cũng có chút kiến thức đấy. Đại sư Đạo Các là một đầu bếp nổi tiếng nước Mỹ. Tại sao lại gây khó dễ cho những nhà hàng nhỏ như chúng tôi chứ? Những loại nhà hàng như các ngươi không làm ra được món ngon, căn bản không cần thiết phải tồn tại. Trước khi ta đến, đã thách đấu lớn nhỏ ở Đại Hạ, 99 nhà hàng, không một lần thất bại. Các ngươi chính là nhà hàng thứ 100. Các người đến đây để khiêu chiến, thách đấu sao? Nếu ngươi không dám nhận lời khiêu chiến thì cứ trực tiếp nhận thua, đóng cửa tiệm lại. Đây cũng là một lựa chọn không tồi. Dù sao thì heo Đại Hạ các ngươi đều là một lũ ngu ngốc không có gan. Quá đáng. Thật sự cho rằng Đại Hạ chúng ta không có ai sao? Được, tôi sẽ đấu với các người. Ngai Cao, không thể đấu được đâu. Ngay cả nhà hàng 5 sao còn thua. Quán nhỏ như chúng ta mà đấu với họ, chẳng khác nào là tự tìm lấy nhục. Nhưng mà con trai đừng sợ. Đấu với họ. Không phải. Bố đang làm gì ở đây vậy? Tiểu Vân yên tâm, hôm nay có bố ở đây, sẽ cho đám người nước ngoài tự cho mình là đúng này thấy được thực lực của Đại Hạ chúng ta. Bố đang nói linh tinh gì vậy? Bố chỉ là một chủ quán cơm rang nhỏ ven đường. Bố có thực lực gì chứ? Không phải. Tôi còn tưởng mời được một cao thủ tuyệt thế nào đó, hóa ra chỉ là gã đầu bếp hoang dã bán cơm rang. Cơm rang thì sao? Cơm rang tôi cũng có thể làm ra món ngon. Con trai, hôm nay bố sẽ cho con xem một tay nghề, để con biết năm xưa bố. Được rồi, bố, con không quan tâm năm đó bố ở đâu, bán cơm trên vỉa hè, không có chút hứng thú nào cả. Coi như con xin bố đấy. Xin bố đấy, đừng làm mất mặt ở đây được không? Con thật sự sẽ muốn nhận thua đấy chứ? Không được. Bố con dù gì cũng là thần bếp. Con, với tư cách là con trai bố, không thể làm mất đi khí phách của người Đại Hạ được. Bố là thần bếp, bố mở một quán cơm chiên thần bếp ở vỉa hè. Bố thật sự coi mình là thần bếp sao? Bố thật sự là thần bếp. Kính thưa quý vị, mặc dù bố tôi nói năng lung tung, nhưng có một câu ông ấy nói đúng. Người Đại Hạ chúng tôi không thể đánh mất khí phách. Thi, ai sợ ai chứ? Nói đi, ông muốn thi cái gì? Thi đấu nấu ăn. Đương nhiên hương vị sẽ quyết định thắng thua. Vì lẽ đó, tôi đặc biệt mời đến từ quốc tế một giám khảo chuyên nghiệp hàng đầu. Cô ấy chính là Lộ Tây tiểu thư. Lộ Tây. Lộ Tây. Quý vị, cô Lộ Tây là giám khảo chính của cuộc thi thần bếp lần trước. Khẩu vị của cô ấy
Tôi nghĩ tất cả quý vị ở đây sẽ không nghi ngờ gì chứ. Cuộc thi này, tôi sẽ chỉ định 5 loại nguyên liệu làm đề bài. Các vị tự do nấu nướng. Ai thắng 3 ván trước sẽ là người chiến thắng. Nếu các vị thua, đóng cửa tiệm, giao lại nhà hàng. Nếu tôi thua, cả đời này sẽ không bước chân vào bếp nữa. Các vị yên tâm. Với tư cách là người sở hữu lưỡi thân, tôi nhất định sẽ đưa ra phán quyết công tâm nhất. Mau tranh thủ thời gian đi. Lũ phế vật các ngươi đã lãng phí quá nhiều thời gian của ta rồi. Chuẩn bị nguyên liệu. Đừng để những người nước ngoài này coi thường chúng ta. Tiểu Dã Quân, thông báo cho Tiểu Khải chuẩn bị nguyên liệu. Chúng ta với đám lợn đại hạ này chơi đùa một trận ra trò. Vâng. Bóng lưng của người đó sao lại quen thuộc đến vậy? Đại sư Đạo Các, ông có biết người đó là ai không? Ông ta chỉ là một gã đầu bếp tồi bán cơm chiên. Sao vậy? Cô Lộ Tây, cô quen ông ta sao? Người bán cơm chiên vỉa hè. Lẽ nào tôi nhận nhầm người rồi? Tiểu Khải, tôi đích thân đấu với anh. Tiểu Vân, con không phải là đối thủ của họ. Trận này để bố đấu. Bố ơi, giờ là lúc nào rồi? Con ở đây làm trò gì vậy? Con không phải đối thủ của họ. Bố, một đầu bếp cơm trên sao có thể? Không, con đang nói cái gì vậy? Nói cho con biết nhé. Với cái chút tài mọn của bọn chúng, bố con đây chỉ cần tùy tiện ra tay một chút là có thể thắng bọn chúng. Tin bố đi. Bình thường bố có tùy hứng thế nào con cũng chiều bố. Nhưng trận đấu này liên quan đến sự sống còn của nhà hàng, không thể để bố làm bừa được. Người đâu? Đưa ông ấy xuống. Trước khi trận đấu kết thúc, không được tiến lên nửa bước. Này Tiểu Vân, làm gì vậy? Nếu bố không lên, nhà hàng này thật sự sẽ mất. Bắt đầu đi. Buông ra. Tiểu Vân, không sao chứ? Tiểu Dã Tam Lang, anh quá hèn hạ. Tôi tố cáo hắn ta gian lận. Tố cáo không có hiệu lực. Tôi không hề thấy bất kỳ hành vi gian lận nào. Một đầu bếp ngay cả dao cũng cầm không vững thì có tư cách gì mà nói muốn trở thành thần bếp chứ? Tôi theo lời thỉnh cầu của đại sư Đạo Các đến thẩm định ẩm thực đại hạ, chỉ vì muốn được nếm lại món ăn của vị thần bếp bí ẩn năm xưa. Bây giờ xem ra đầu bếp ở đây đều là đồ bỏ đi. Vị thần bếp đó cũng căn bản không ở đại hạ. Đợi cuộc thi kết thúc, tôi tự khắc sẽ rời khỏi đây, đi đến quốc gia tiếp theo tìm kiếm. Nếu anh không thể tiếp tục thì mau chóng nhận thua đi, đừng lãng phí thời gian của ta. Khoan đã, tôi vẫn có thể thi đấu. Đại hạ vẫn chưa thua. Đưa bố tôi xuống. Tiểu Vân, Tiểu Vân, buông bố ra, để bố đi giúp. Buông bố ra. Bố ở đây chỉ làm ảnh hưởng đến con thi đấu thôi. Một người ngay cả dao cũng không cầm vững thì còn có thực lực gì để phát huy nữa? Ngoan ngoãn giao nhà hàng ra đây. Tiểu Vân, để bố lên. Mình đang sợ hãi. Mình sẽ tự tay chôn vùi nhà hàng của mình, giao nó vào tay ma quỷ của người nước ngoài. Sẽ không đâu. Sẽ không đâu. Tiểu Vân, Tiểu Vân, Tiểu Vân, Tiểu Vân.
Thế nào rồi? Bố, tất cả đã kết thúc rồi. Con yên tâm. Có bố ở đây, trận đấu này còn lâu mới kết thúc. Vẫn còn sớm lắm. Đưa Tiểu Vân xuống. Người Nhật Bản, đối thủ của ngươi đã đổi thành ta rồi. Là ngươi. Hắn thật sự là người mình đang tìm sao? Đầu bếp hoang dã vẫn là đầu bếp hoang dã thôi. Nấu một món ăn, ngay cả bếp cũng suýt lật tung. Thần bếp năm xưa chỉ dùng một món ăn đã áp đảo tất cả đối thủ. Sao có thể làm loạn như vậy được? Quả nhiên chỉ là trông giống hắn thôi. Là ta đang nghi rồi. Bố đang tìm gì vậy? Một trận đấu quan trọng như vậy, có thể nghiêm túc một chút không? Đừng đùa giỡn nữa. Suýt quên mất, đây là nhà hàng phương Tây mà, không có thứ đó. Ngươi đến quán cơm rang của ta, lấy gói đồ ta giấu trong tủ ở chỗ sâu nhất, mang đến đây cho ta. Thôi được, cứ nghe lời bố tôi vậy. Biết đâu thật sự có nguyên liệu cao cấp gì đó. Nhanh. Bố, Thiên Sơn tuyết cáp là nguyên liệu thượng hạng. Khác với nguyên liệu nấu món xào bình thường của bố không cắt ra nấu thì căn bản không thể ngấm vị. Chẳng phải thế này là phí hoài nguyên liệu hảo hạng sao? Con lợn rừng của đại hạ quả nhiên không ăn được cám mịn. Thức ăn này còn phân cao thấp sang hèn sao? Nấu ra ngon là được rồi mà. Con trai, xem cho kỹ đây. Bố chỉ dạy con một lần thôi. Lại có cả thủ pháp nấu ăn như thế này. Chỉ biết phô trương, màu mè để gây chú ý. Chẳng phải chỉ là món nướng bình thường sao? Vị ngon của bồ câu tuyết nằm ở thớ thịt mọng nước và mềm mượt của nó. Còn anh với ý tưởng viển vông, nướng nguyên con nó, khiến nó không thể ngấm gia vị, phá hủy thớ thịt của nó, biến nó thành một đĩa rác rưởi. Bồ câu tuyết Thiên Sơn. Món thịt xiên thơm quá, không cần ăn cũng biết là rất ngon.
Bố không định dùng nguyên con bồ câu này để so tài với người ta đấy chứ? Gấp gì chứ? Món ăn này vẫn còn thiếu một nguyên liệu quan trọng. Người đi lấy đồ cũng phải về rồi chứ. Bố cho người đi lấy nguyên liệu gì vậy? Rốt cuộc phải là nguyên liệu cấp độ nào mới xứng làm món phụ cho bồ câu Tuyết Thiên Sơn? Đồ đây. Tôi lấy đồ về rồi đây. Về đúng lúc lắm. Bùn. Đây là nguyên liệu cao cấp mà bố chờ đấy sao? Đúng vậy. Cái này mới là thứ nguyên liệu quan trọng nhất trong món ăn này đấy. Bồ câu Tuyết Thiên Sơn nướng đất sét, không tệ. Đúng là mùi vị này. Bố, có bao nhiêu người nhìn vào thế này, bố không thấy mất mặt sao? Có gì mà mất mặt chứ? Học hành cho tử tế vào. Thằng con ngốc. Bố mới ngốc ấy. Bố nói ai ngốc đấy? Bố biến con bồ câu tuyết 10 vạn tệ một cân thành món gà ăn mày 10 đồng một con ở vỉa hè. Bố còn bảo con ngốc sao? Xong rồi. Cửa hàng của tôi lần này thật sự xong đời rồi. Này, xem kìa, lại cuống lên rồi. Ai thắng ai thua còn chưa biết đâu. Được rồi, mang 2 đĩa thức ăn lên đi. Mùi thịt đậm đà không ngừng tấn công vị giác, như đưa người ta lên độ cao vạn mét, bay lượn cùng gió. Kết hợp với vị cay nồng của mù tạt, thịt bồ câu tan chảy trong khoang miệng, vừa mạnh mẽ lại bá đạo. Món ăn này thông qua nướng lửa trần kết hợp với mù tạt thượng hạng, càng nâng cao sức công phá của bồ câu. Nếu không, làm sao lay động được chiếc lưỡi thần của cô Lộ Tây. Đại sư Tiểu Dã vì muốn chinh phục vị giác của tôi cũng đã tốn không ít công sức đấy nhỉ. Cô Lộ Tây đâu có đâu. Làm hài lòng thực khách là thiên chức của người đầu bếp, không như mấy con heo đại hạ nào đó chỉ biết lãng phí nguyên liệu, không hề có đạo đức nghề nghiệp. Thiên chức của người đầu bếp chưa bao giờ là cúi đầu khúm núm để làm hài lòng bất kỳ ai, mà là tạo ra món ăn ngon, chinh phục ngay cả vị giác của thực khách khó tính nhất. Ông định dùng cái món ăn hạ đẳng làm từ bùn đất này để chinh phục vị giác của tôi sao? Đùa gì thế? Tôi đã nếm đủ mọi món ngon trên thế giới, sao có thể ăn thứ rác rưởi này của ông được? Tôi thấy cuộc thi này nên kết thúc tại đây thôi. Khoan đã, chúng ta thi đấu là về hương vị món ăn, không nếm thử thì không có quyền phát biểu. Điểm này, ngay cả cô, người sở hữu chiếc lưỡi thần, cũng không ngoại lệ. Cô chỉ cần nếm thử một miếng rồi phán tôi thua, tôi cũng tâm phục khẩu phục. Muốn tôi ăn đĩa rác này? Nằm mơ. Tôi sẽ không cho anh cơ hội làm ổ uế cái lưỡi này của tôi. Anh muốn làm gì? Đừng qua đây, tránh ra. Anh dám sao? Cứ ăn đi rồi nói sau. Bố làm gì vậy?
Người ta là giám khảo đẳng cấp thế giới đấy. Xong rồi. Quán chúng ta hoàn toàn trong giới ẩm thực, không còn chỗ đứng nữa rồi. Bếp trưởng. Thế nào? Ngon không? Sao lại ngon thế này? Anh làm thế nào vậy? Là vá lưới. Những lỗ trên vá lưới đã phân tách ngọn lửa, tương đương với hàng chục bếp lò nhỏ. Trong lúc nướng thịt bồ câu, còn có thể làm cho thịt nướng có được độ tầng lớp vô song. Thật khiến người ta không thể dừng lại được. Bếp trưởng, anh mau nhìn kìa, giám khảo ăn ngon lành quá. Sao có thể như vậy được? Chỉ là một con bồ câu ăn mày còn con, cô ấy lại ăn ngon miệng đến thế. Là một nhà ẩm thực, trước mặt bao nhiêu người như vậy, bị chinh phục bởi món ăn cấp thấp như thế này, thật quá đáng xấu hổ. Khốn kiếp, không dừng lại được, hoàn toàn không dừng lại được. Cô ấy vậy mà ăn hết cả đĩa. Bố tôi, một người bán cơm trên lề đường, vậy mà có thể làm ra món ăn chinh phục chiếc lưỡi thần. Xem ra ván này chúng ta có khả năng thắng lớn. Cô Lộ Tây, tôi hy vọng cô trước khi bỏ phiếu nhất định phải suy nghĩ kỹ. Nếu để người trong giới ẩm thực biết cô dành lời khen ngợi cho món ăn đường phố cấp thấp làm từ bùn đất này của heo đại hạ, e rằng sẽ làm tổn hại danh tiếng lưỡi thần của cô. Tôi hiểu rồi. Tôi sẽ đưa ra phán quyết công bằng nhất. Tiểu Lộ Tây, tôi phải đi rồi. Chiếc huy hiệu này coi như là kỷ niệm tặng cho cô nhé. Rời đi. Tại sao phải rời đi? Chỉ khi ở lại phương Tây, được những người thực sự hiểu ẩm thực như chúng tôi nếm thử, mới có thể phát huy giá trị lớn nhất tài nấu nướng của anh. Cô sai rồi. Giá trị lớn nhất của tài nấu nướng là tạo ra món ngon mà tất cả mọi người đều có thể thưởng thức. Hy vọng khi chúng ta gặp lại, cô có thể tìm lại được sơ tâm khi thưởng thức ẩm thực. Sơ tâm. Sơ tâm của mình rốt cuộc là gì? Ván này phải đại hạ thắng. Cô Lộ Tây, cô có ý gì? Lẽ nào cô thật sự không sợ danh tiếng của mình bị hủy hoại sao? Sơ tâm của tôi khi trở thành nhà ẩm thực chỉ là muốn cổ vũ cho món ăn ngon thật sự. Cho dù danh tiếng có bị hủy hoại, tôi cũng phải bỏ phiếu công tâm nhất. Thắng rồi. Chúng ta thắng rồi. Đương nhiên rồi. Bố của con đây là thần bếp đấy. Sao có thể thua được chứ? Ông là thần bếp. Không thể nào. Vị thần bếp năm xưa đối xử với mọi người dịu dàng chu đáo, đâu như ông. Thô lỗ vô lễ. Đừng tưởng ông làm được một món ăn ngon, một kẻ chuyên xào cơm hộp lề đường mà có thể ăn nói ngông cuồng, mạo danh thần tượng của tôi. Con người thì luôn thay đổi mà. Tin hay không, tùy cô. Có thể làm ra món ngon như vậy. Chẳng lẽ nào ông ấy thật sự là người năm xưa, vị thần bếp đeo mặt nạ đó? Tôi thật sự xin lỗi. Đại sư Đạo Các, là tôi bất tài, đã thua cuộc thi. Ngay cả lợn đại hạ cũng không thắng nổi. Nuôi ngươi có ích gì? Tự kết liễu đi. Tiểu Khải, ngươi lên đi. Tôi tên là Tiểu Khải Khổ Lực Á Hầu Bổn, là đối thủ tiếp theo của các ngươi. Vua Cà Di của Ấn Độ. Tin đồn rằng trình độ của hắn
là số 1 thế giới. Xem ra lại là một trận chiến cam go rồi. Tiếp theo, công bố đề bài vòng thứ 4. Nguyên liệu của vòng thứ 4 lại chỉ là một quả táo đơn giản. Đây là giống táo do phòng thí nghiệm Tây Âu nghiên cứu phát triển. Táo kim cương. Chất lượng thịt quả của nó vượt xa táo thường gấp trăm lần. Vỏ của nó cứng như kim cương. Vòng này không chỉ thi tài nấu nướng, mà còn kiểm tra các người khả năng ứng biến tại chỗ khi đối mặt với nguyên liệu chưa biết. Chỉ khi tìm được cách phá vỡ lớp vỏ này thì món ăn mới có thể hoàn thành suôn sẻ. Quả táo này trông bình thường, thật sự tà môn như vậy sao? Cứng vậy sao? Dao. Ngay cả dao cũng không phá được, thế này thì làm sao nấu đây? Nếu anh thật sự là thần bếp, chỉ cần lấy thứ đó ra, nguyên liệu cứng đến mấy cũng không thành vấn đề. Nhưng anh lấy ra được không? Bố, con giúp bố. Con không tin, con lại không hạ gục được một quả táo nhỏ bé. Nào. Cẩn thận. Không được. Không được. Dùng sức mạnh thô bạo căn bản không phá vỡ được nó. Người đâu? Mang máy mài góc của tiệm mình qua đây. Khởi động máy. Không sao, bố sẽ nghĩ cách. Lũ heo đại hạ các ngươi thật đúng là ngu ngốc, chỉ làm uổng công vô ích. Không có loại dao nào cứng hơn kim cương, căn bản không thể phá được quả táo này. Có thời gian ở đây châm chọc, chi bằng nghĩ cách đi, làm sao để phá được lớp vỏ này. Nếu không, đợi đến khi hết thời gian rồi, chúng ta nhiều nhất cũng chỉ hòa thôi. Đúng vậy, ngươi tưởng rằng ta sẽ giống như lũ heo đại hạ các ngươi vô năng sao? Một quả táo kim cương còn con, đối với ta dễ như trở bàn tay. Tiểu Dã Quân, mang thứ đó lên đây. Đây là quốc bảo của Nhật Bản, Thạo Trị Kiếm. Trong truyền thuyết, nó đã lấy mạng Bát Kỳ Đại Sa. Không ngờ hắn ta ngay cả thanh đao này cũng mang đến. Đây là nền tảng của liên minh ẩm thực chúng ta. Sao lũ heo đại hạ các ngươi có thể sánh bằng? Trận đấu lần này, các ngươi chắc chắn thua rồi. Lợi hại quá. Cứ tưởng lợi hại đến mức nào chứ. Một nhát đao xuống chẳng có chuyện gì xảy ra cả, còn cười nhạo chúng ta. Chẳng phải đây cũng mở ra rồi sao? Mở ra thật rồi. Thấy chưa? Đây chính là nền tảng của liên minh ẩm thực. Các ngươi lấy gì ra mà so với chúng ta?
Xong rồi. Ban đầu tôi cứ nghĩ ai cũng không phá được, ít nhất cũng là hòa. Lần này thì xong hết rồi. Bố còn cách nào không? Bố. Cái này. Sao? Bỏ cuộc rồi sao? Quả nhiên là đồ giả mạo. Ông không phải nói ông là thần bếp sao? Sao không dùng thanh chảm đao thần bếp đó để phá quả táo này đi? Đao của ta. Đao đã bán lấy tiền từ lâu rồi. Bán rồi sao? Đó là thanh duy nhất trên toàn cầu, chảm đao thần bếp, chuyên dùng để rèn cho thần bếp. Một thần khí sắc bén, bao nhiêu tiền cũng không mua được. Sao lại nỡ lòng bán đi chứ? Cho dù là nói dối cũng phải có giới hạn chứ. Bởi vì tôi còn phải bảo vệ thứ quan trọng hơn cả thanh đao này. Bố, hôm nay ngươi chẳng bảo vệ được gì cả. Ngươi mở mắt ra mà nhìn cho kỹ đi. Thời gian sắp hết rồi. Một kẻ bán cơm rang cũng dám mạo danh thần bếp sao? Thật là to gan lớn mật. Ta thấy cửa hàng này cũng không cần thiết phải tồn tại nữa. Bố, không sao đâu. Cửa hàng mất rồi, chúng ta có thể làm lại từ đầu. Thắng được một ván đã là rất tốt. Mặc kệ người khác nói gì, trong lòng con, bố chính là thần bếp thật sự. Luồng khí tức này, đây là thần đao nhận chủ. Lão đao, lâu rồi không gặp. Chảm đao thần bếp, đúng là chảm đao thần bếp thật. Anh thật sự là thần bếp sao? Sao vậy? Bây giờ mới chịu tin sao? Có vẻ trong mắt cô lộ tây, nó mới là thần bếp thật sự. Ngươi chính là người năm đó thần bếp đeo mặt nạ biến mất một cách bí ẩn. Bố không khoác lác thật sao? Đúng là thần bếp mà. Bố đã bao giờ lừa con đâu. Chủ tịch Chu, phiền cô đích thân mang dao đến. Nghe nói bên nước Hoa có người gây sự với con trai ông, nghĩ rằng ông có thể cần dùng đến con dao này. Tôi liền lập tức mang đến. Thế nào rồi? Tôi không đến muộn chứ? Không muộn, đến rất đúng lúc. Xào cơm bao nhiêu năm như vậy, tài nghệ dùng dao chẳng hề giảm sút. Đây là chảm đao thần bếp sao? Đến cả máy mài cũng không phá nổi, dù chỉ một chút. Vậy mà trong tay ông ấy giống như một quả táo bình thường. Táo bọc đường kéo sợi. Món ăn này là món đặc sản của đại hạ chúng tôi. Táo bọc đường kéo sợi. Trước khi ăn, nhớ nhúng qua nước lọc. Sợi đường cứng lại. Táo mà lại có cách làm này sao? Lớp vỏ ngọt ngào kết hợp với phần quả chua ngọt. Sự kết hợp giữa độ cứng và giòn tan khiến người ta ăn mãi không ngừng, hậu vị khó quên. Bếp trưởng nhìn xem, lưỡi thần sắp ăn hết món của chúng ta rồi. Anh cũng không nhìn xem đó là ai sao? Đó là bố tôi, thần bếp. Chinh phục một lưỡi thần nhỏ bé, đó chẳng phải là chuyện dễ dàng sao? Tôi thừa nhận, món ăn anh làm vẫn ngon như xưa, hương vị vẹn nguyên như năm đó. Nhưng cũng chính vì vậy, việc anh tự sa đọa, bỏ phí cả đời tài năng nấu nướng, ra vỉa hè bán hàng rong, càng khiến tôi tức giận hơn. Ra vỉa hè bán hàng rong để nhiều người được ăn món ngon, chẳng phải cũng rất tốt sao? Nếu tôi không quay về bán hàng rong, e rằng hôm nay cô sẽ không được nếm thử món ngon như vậy. Táo bọc đường kéo sợi. Tại sao?
Chúng ta đã từng hẹn ước cùng nhau trưởng thành trên con đường ẩm thực. Tại sao anh lại trở nên thảm hại như thế này? Anh có biết rốt cuộc anh đã từ bỏ điều gì không? Anh đáng lẽ phải đứng dưới ánh đèn sân khấu này, trở thành thần ẩm thực được thế nhân tôn sùng, chứ không phải đứng ở góc phố, một người thợ xào cơm bình thường vô danh. Mỗi người một chí hướng. Muốn trở thành người như thế nào là do tôi tự chọn. Những năm qua tôi quả thực đã mất đi rất nhiều, nhưng đồng thời tôi cũng thu hoạch được nhiều hơn. Trận đấu vẫn chưa kết thúc. Cô Lộ Tây vẫn nên tiếp tục nếm thử đi. Món cà ri táo của ông Tiểu Khải mặc dù ngon, nhưng so với món táo bọc đường kéo sợi vẫn thiếu đi vài phần tầng lớp hương vị. Vòng thứ tư, Đại Hạ thắng. Người này có vấn đề gì không vậy? Chắc chắn là có chút. Thua trận đấu mà vẫn vui vẻ thế sao? Thằng nhóc nhà ngươi hiểu gì? Đạo các ta từ nhỏ đã học nấu ăn, một đường đi lên trở thành chủ tịch ẩm thực quốc tế. Một chân của ta đã bước vào cảnh giới thần bếp. Lần này ta du ngoạn khắp Đại Hạ, dẫn người đến thách đấu, chính là để đưa ra bước cuối cùng này, chứng đạo phong thần. Còn ngươi liên tiếp thắng 2 ván, quả thực có chút thực lực. Tuy nhiên trong mắt ta, ngươi chỉ là một kẻ vô dụng đã chiên cơm 10 mấy năm. 2 món ăn vừa rồi chắc hẳn đã là giới hạn của ngươi rồi. Kính thưa quý vị, ván cuối cùng này tôi sẽ đích thân ra tay. Tôi sẽ dốc toàn bộ thực lực, dùng sở trường mạnh nhất của tôi, ẩm thực phân tử, để đánh bại ngươi, trở thành thần bếp mới được vạn người chú ý. Cô Lộ Tây có thể công bố nguyên liệu cho vòng tiếp theo rồi. Cô Lộ Tây, cái này là ý gì? Trước khi quy định nguyên liệu, tôi đã suy nghĩ kỹ lưỡng. Nếu trận đấu này bước vào ván thứ 5, điều đó chứng tỏ tài nấu ăn của đối phương không kém cạnh gì so với đại sư Đạo Các. Đối mặt với cao thủ như vậy, việc quy định nguyên liệu đã không còn ý nghĩa gì nữa. Vì vậy tôi quyết định, trong vòng 30 phút, các người tùy ý chọn nguyên liệu làm một món ăn, để ta nếm thử, phân định thắng thua. Đơn giản vậy thôi sao? Bổ sung thêm một điều, do đại sư Đạo Các thi đấu trên sân khách, để đảm bảo công bằng, đại sư Đạo Các có thể yêu cầu phía bên kia, tức là các người, cấm sử dụng một loại nguyên liệu. Đây là kiểu công bằng gì vậy? Thế nếu ông ta cấm chúng tôi dùng muối, chúng tôi còn nấu ăn được nữa không? Quy tắc là quy tắc. Nếu các người không phục, cứ trực tiếp nhận thua là được rồi. Cô, không sao đâu Tiểu Vân. Dù thiếu thứ gì, chúng ta vẫn thắng được. Thôi được rồi, nói đi, các người muốn cấm thứ gì? Ban đầu nếu quy định nguyên liệu, người còn có một chút cơ hội thắng. Nhưng nếu thêm điều luật này, ta chỉ cần cấm loại nguyên liệu đó, ngươi chắc chắn sẽ thua. Bọn họ muốn cấm dùng dầu. Người nước Mỹ các ngươi ngay cả dầu ăn cũng không tha sao? Đúng vậy. Qua 2 trận đấu trước, tôi đã phát hiện ra điểm yếu lớn nhất của hắn. Điểm yếu? Sao tôi không biết? Tôi có điểm yếu gì? Qua 2 trận đấu trước, 2 món ăn của hắn lần lượt là chim bồ câu nướng đất sét và táo bọc đường kéo sợi. 2 món này dù là nướng hay sao, đều không thể thiếu dầu. Việc lựa chọn như vậy có liên quan đến việc ngươi bán cơm rang vỉa hè lâu năm. Đây chính là điểm yếu lớn nhất của ngươi. Công phu xào nấu của ngươi quả thực không hề giảm sút. Ngay cả điểm này ta cũng tự thấy hổ thẹn. Nhưng bây giờ cấm dùng dầu, ngươi không thể xào nấu được nữa. Các ngươi lấy gì đấu với ta?
Ai nói với các ngươi là tôi chỉ biết xào nấu? Tiểu Vân, đi lấy hết nguyên liệu trong bếp nhà hàng của chúng ta, mang ra đây. Bố muốn làm một món canh bát chân, để những tên ngoại quốc ách ngồi đáy giếng này nếm thử tài nghệ của người đại hạ chúng ta. Được, đi xuống bếp, mang tất cả nguyên liệu lên đây. Các ngươi cũng xuống, lấy ít nguyên liệu lên đây. Chủ tịch Chu, cô và bố tôi quen biết nhau từ lâu rồi. Rốt cuộc ông ấy đã trải qua những gì mà lại từ một vị thần bếp nổi tiếng khắp thế giới trở thành một người bán hàng rong như bây giờ? Bố cậu trở nên như bây giờ đều là vì cậu. Ý cô là vì tôi mà bố tôi mới trở thành ông chủ bán cơm rang bên lề đường. Nói chính xác hơn là vì cậu và mẹ cậu. Vào năm đó, không lâu sau khi ông ấy trở thành thần bếp, mẹ cậu đã mắc bệnh nặng. Một ngày nọ, ông ấy đột nhiên cầm theo chảm đao thần bếp tìm đến tôi. Tôi hỏi ông ấy tại sao lại muốn bán thanh đao đó. Nói thế nào, đó cũng là vinh dự thuộc về riêng ông ấy mà. Bố tôi nói sao? Ông ấy nói bệnh của vợ tôi cần tiền gấp. Cậu cũng còn nhỏ, sau này còn nhiều chỗ cần dùng tiền lắm. Vinh dự cá nhân dù quan trọng đến đâu cũng không quan trọng bằng hạnh phúc của một gia đình. Thế là tôi đã bỏ tiền ra mua thanh đao đó. Chỉ tiếc là mẹ cậu vẫn không qua khỏi. Bố cậu chỉ còn một mình nuôi nấng cậu khôn lớn, trở thành người mà cậu thấy bây giờ, ông chủ của quán cơm rang. Tôi không ngờ bây giờ mới biết, hóa ra bố tôi những năm qua vất vả như vậy. Nếu không có tôi, cuộc sống của ông ấy chắc chắn sẽ tốt hơn bây giờ rất nhiều. Không, tôi lại nghĩ rằng chính vì có cậu, ông ấy mới có thể vượt qua quãng thời gian khó khăn nhất đó. Không ngờ ông ấy lại có một quá khứ như vậy. Xem ra là mình đã trách nhầm ông ấy rồi. Đợi sau khi trận đấu này kết thúc, tôi sẽ đưa bố tôi đi du lịch vòng quanh thế giới, tận hưởng cuộc sống thật tốt. Chỉ sợ đến lúc đó các người thua cuộc, chỉ xứng đáng làm chuột chạy qua đường, sống lai lắt. Lão già nhà ngươi không lo nấu ăn cho tốt đi. Ở đây nói gì vậy? Ngươi tưởng ta giống lũ heo đại hạ các ngươi? Lề mề sao? Món của ta đã làm xong từ lâu rồi. Tất cả chuyện này đã kết thúc rồi. Nhanh vậy sao? Gan ngỗng sốt anh đào. Mùi gan ngỗng thơm nồng quá. Xem ra tài nghệ nấu ăn của đại sư Đạo Các đã tiến bộ hơn trước rồi. Tôi đã không thể chờ đợi để nếm thử rồi. Làm xong trước thì sao chứ? Chúng tôi thi đấu về hương vị, chứ không phải tốc độ. Món bố tôi làm chắc chắn còn ngon hơn cái món anh đào tệ hại anh làm ra. Canh bát chân. Tôi đã nói tất cả mọi chuyện đã kết thúc rồi. Ngươi có ý gì? Bố có sao không? Là ngươi giở trò. Đúng vậy, là tôi. Thì sao nào? Tôi đã đánh bại ông ta. Tôi chính là thần bếp kế nhiệm. Để đạt được mục đích của mình, tôi không ngại dùng chút thủ đoạn. Nếu muốn trách thì trách các ngươi quá ngu ngốc, đến trò lừa này cũng không phát hiện ra. Ngươi đúng là đồ tiểu nhân hèn hạ. Dù ngươi có trở thành thần bếp đi chăng nữa, cũng sẽ bị người đời phỉ nhổ. Đại sư Đạo Các, ngài thân là một đại sư quốc tế, sao có thể dùng thủ đoạn hèn hạ như vậy? Cô Lộ Tây, tôi khuyên cô bớt lo chuyện bao đồng đi. Tôi hỏi cô, theo hợp đồng chúng ta đã ký kết, trong lúc thi đấu, nếu một bên không thể trình bày món ăn thì nên phán định thắng thua thế nào? Nên trực tiếp tuyên bố bên còn lại chiến thắng. Đúng vậy. Thế thì đúng rồi. Ngoan ngoãn phối hợp thì có lợi cho tất cả mọi người. Danh hiệu thần bếp
sao có thể đội lên đầu lũ heo đại hạ được? Qua ngày hôm nay, đạo các tôi chính là thần bếp danh xứng với thực. Xin lỗi, tôi đã ký hợp đồng rồi. Tôi cũng không có cách nào khác. Ngươi đúng là thần bếp giả mạo. Cút về cái quán vỉa hè của ngươi đi. Đạo các tôi mới là thần bếp thật sự. Tôi muốn hỏi ngươi một chút. Cả đời ngươi đã từng ăn qua thứ gì ngon nhất chưa? Ngươi giả vờ cái gì? Thắng thua đã định rồi. Cô Lộ Tây, mau chóng công bố kết quả đi. Chúng tôi vẫn chưa thua. Tay của ngươi đã bị thương thành ra thế này, còn có thể cầm dao nấu ăn sao? Con dao này tôi sẽ cầm thay bố tôi. Dù ngươi có thể cầm dao nấu ăn đi chăng nữa, cũng không còn thời gian nữa rồi. Theo quan sát của tôi, nồi canh đó đã tiêu tốn hết toàn bộ nguyên liệu của các ngươi rồi. Bây giờ nếu làm lại từ đầu, hoàn toàn không kịp nữa rồi. Bố, làm sao bây giờ? Hắn nói đúng. Bây giờ chỉ còn lại một ít rau củ vụn trong bếp, hoàn toàn không thể làm thành một món ăn được. Tiểu Vân yên tâm. Về nguyên liệu thì bố vẫn còn trong tay. Trong tiệm hết rồi mà. Bố lấy nguyên liệu ở đâu ra? Con quên rồi sao? Quầy cơm chiên của bố vẫn còn ở ngoài kia. Bên trong vẫn còn một ít nguyên liệu chưa dùng hết. Sao con lại quên mất chuyện này nhỉ? Mau đi khiêng nguyên liệu vào. Bố con đi theo. Chỉ là sự giãy giụa trong tuyệt vọng của lũ đại hạ thôi. Nguyên liệu cấp thấp ở vỉa hè thì có thể làm ra món ăn ngon gì chứ? Đánh bạn ngươi thì thừa sức. Bố, đồ đạc ở đây hết rồi. Tuy nhiên, cái này thực sự có thể làm thành một món ăn sao? Chỉ cần thế này là đủ rồi. Không còn nhiều thời gian, chúng ta bắt đầu thôi. Bố, hai bố con mình làm món gì? Đương nhiên là món tủ của bố con, cơm chiên thần bếp. Cơm chiên? Các người bị cấm dùng dầu ăn. Không có dầu thì lấy gì mà chiên cơm chứ? Không cần cái này. Hai bố con mình vẫn có thể thắng. Tiểu Vân, thái thịt. Vâng. Lần này con tuyệt đối sẽ không lùi bước nữa. Bố, thịt đã làm xong rồi. Tiếp theo, cái này, đây là mỡ heo. Các người chỉ nói không được dùng dầu ăn, chưa có nói không được dùng mỡ heo đâu. Cô Lộ Tây, như vậy không tính là phạm quy chứ? Không tính, đương nhiên là không tính. Ông cứ tùy ý phát huy là được. Sao vậy? Còn có cách này nữa sao? Ẩm thực đại hạ của chúng tôi uyên thâm rộng lớn. Các người ngoại quốc còn phải học hỏi nhiều hơn nữa đấy. Tôi đã biết chút rắc rối nhỏ này, chắc chắn không cản được ông. Ra dĩa. Bố, con làm cho. Cơm chiên thần bếp. Thời gian vừa kịp, chỉ là không biết mùi vị thế nào. Nhưng tôi nghĩ hai bố con các người đồng lòng hiệp lực, món ăn được nấu bằng cả tấm lòng, chắc hẳn sẽ không tệ lắm. Cái gì mà cơm chiên thần bếp chứ? Chẳng phải chỉ là một bát cơm chiên trứng thôi sao? Hơn nữa, lại còn là do hắn làm bằng một tay. Tôi không tin có thể ngon đến mức nào.
Ngon quá, ngon thật là ngon. Nếu cả đời này không còn được ăn món cơm chiên ngon như vậy nữa thì phải làm sao đây? Lạ thật. Tại sao mình lại chảy nước mắt nhỉ? Là hành tây. Bố đã cho hành tây vào. Tình cảm chân thành hòa quyện vào nguyên liệu. Mùi vị ngon nhất trên đời này, không gì sánh bằng. Tôi tuyên bố, ván cuối cùng, đội đại hạ chiến thắng. Trận đấu này kết thúc tại đây. Cô Lộ Tây, cô đùa gì vậy? Món ăn tôi làm cô còn chưa nếm một miếng. Cô dựa vào đâu mà tuyên bố họ thắng? Món cơm chiên mà hai bố con họ làm ra chứa đựng tình cảm chân thành, tuyệt đối không phải thứ đồ ăn do kẻ tiểu nhân như anh có thể sánh được. Tôi dù không nếm cũng có thể biết. Im miệng. Món ăn phân tử tôi làm sao có thể không bằng một bát cơm rang trứng bình thường được? Là cô. Chắc chắn là cô. Trông thấy hai bố con họ đáng thương nên mới phán tôi thua đúng không? Được. Tôi sẽ lan truyền chuyện này ra ngoài. Tôi sẽ khiến chiếc lưỡi thần của cô mất hết danh tiếng. Sao lại ngon đến thế này? Tại sao lại ngon đến thế này? Muốn học không? Tôi dạy cho này. Sao nào? Bây giờ đã biết mình thua ở đâu chưa? Dựa theo giao kèo, từ nay về sau ông không được bước chân vào bếp nữa. Không đâu. Tôi sẽ không thua. Tôi không thể thua. Tôi là chủ tịch Liên minh ẩm thực quốc tế. Tôi tuyệt đối không thể thua. Tôi phải lấy mạng hắn. Lấy mạng hắn rồi tôi sẽ là tân thần bếp. Cẩn thận, bố. Bọn người Mỹ các người đúng là một lũ hèn nhát không chịu thua. Đạo Các, người thật to gan, dám trên lãnh thổ đại hạ của chúng ta công khai làm người khác bị thương. Người đâu? Mau đưa tất cả bọn chúng xuống, giao cho cơ quan chức năng xử lý. Các người làm gì vậy? Các người không thể đối xử với tôi như vậy. Tôi là chủ tịch Liên minh ẩm thực quốc tế. Các người không thể đối xử với tôi như vậy. Tôi cũng không chơi nữa. Cô nói thằng nhóc Tiểu Vân này không làm đầu bếp chính trong nhà hàng đàng hoàng, cứ nhất quyết tranh làm quán cơm rang nhỏ của tôi, khiến bây giờ tôi chẳng có việc gì làm cả. Đúng vậy. Vậy tiếp theo ông có dự định gì không? Đi ra ngoài dạo chơi thôi. Đi xem cảnh đẹp. Xem cảnh đẹp, thưởng thức món ngon. Vậy ông cho tôi đi cùng với. Được thôi. Lần này đừng hòng bỏ lại tôi. Này dừng. Được, đi cùng nhau được không?